câu: công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Câu ca sao ấy tuy rất mộc mạc, dễ hiểu dễ thuộc, không biết có từ bao giờ, từ đời nọ sang đời kia, nhằm nhắc nhở chúng ta phải luôn luôn nhớ ơn đến công lao to lớn của ông bà cha mẹ, người đã có công sinh thành, nuôi dưỡng và dạy dỗ chúng ta từ khi còn trong bụng mẹ đến lúc chào đời chập chững biết đi, cho đến hết cuộc đời. Công lao to lớn ấy không có gì có thể sánh được, do đó nó được ví như biển rộng trời cao, như nước trên nguồn chảy mãi không cạn. Đã là người, ai cũng có ông bà cha mẹ, đó là những người đã sinh thành dưỡng dục chúng ta khôn lớn. Cây có cội, người có tâm, ai ai cũng có cha mẹ, quê hương, anh em, bạn bè để nhớ nhung. Dù phải hy sinh cả tính mạng, dù phải đêm hôm làm lụng vất vả, vượt qua bao khó khăn nguy hiểm, ăn đói mặc rét, cũng luôn cố gắng để dành những gì tốt đẹp nhất cho những đứa con. Không bao giờ cha mẹ toan tính hơn thiệt với những đứa con thân yêu do chính mình đẻ ra. Mẹ chúng tôi đã phải 9 tháng 10 ngày cưu mang, 3 năm bồng ẵm, chăm sóc lo lắng cho anh chị em chúng tôi mỗi khi trái gió trở trời. Mẹ mừng vui khi các con bình an vô sự, thấp thỏm lo âu khi các con có đứa ốm đau. Vì ngày mai tươi sáng của các con, mẹ đã phải vượt qua bao gian nan, buôn bán tảo tần, đi ngược về xuôi, đi sớm về tối, dãi dầm mưa nắng, bôn ba khắp nẻo đường đời. Nhớ làm con phải hiểu, ai ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ không ai nuôi dưỡng, công đức sinh thành, người ơi đừng công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi là người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Tập trung ở đây là mừng thọ cho bà tôi là Bùi Thị Hoa, năm nay là tượng thọ là 80 tuổi. Thế ông các bà và các cụ ông bà đã về chung vui với gia đình. Thì sau đây cho con cháu sẽ chụp ảnh lưu niệm với các cụ Bùi Thị Hoa. Thì chúc nữa xin mời các cụ ông các bà lại chơi cơm mừng cho bà tôi năm nay là tượng thọ là 80 tuổi. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành, vì ai mà có ra uống nước nhờ. Làm con phải hiểu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra.
công đức sinh thành. Người ơi đừng quên công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng đó mới là hiến nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành. Vì ai mà có ta uống nước nhờ. Làm con phải công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong cho chúng tôi tình yêu thương vô bờ bến. Hôm nay, ngày mai và mãi mãi, chúng con không bao giờ trả hết. Dù chúng con có dốc sức phụng dưỡng cha mẹ, thì công ơn cha mẹ chất cao như núi, không bao giờ trả xong. Vậy mà có lúc chúng con lại vô tâm, mãi đi tìm niềm vui bôn ba cho tiếng gọi của lợi danh, bỏ quên hai đấng sinh thành. Thật là đáng tội, đâu có biết nơi quê nhà cha vẫn trông, mẹ vẫn đợi, chị vẫn mong, các con các cháu được sum họp đông đủ. Nhân ngày rằm tháng Tết, tìm lại những ngày tháng êm đềm âu yếm trong vòng tay che chở của cha mẹ, nâng niu các con trong giấc ngủ trưa, trong câu ca dao ngọt ngào. Công đức cha mẹ như núi cao biển rộng, ơn cha mẹ nghĩa sinh thành. Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình rạn rào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời mẹ kính thưa các cụ công các bà, hôm nay bà tôi thọ 80 tuổi, thì gia đình có sắm bữa cơm để mừng cho bà tôi thọ 80 tuổi. Thì sau đây xin mời cả nhà lâm ly chúc mừng cho bà tôi là thêm một sức khỏe mới. Thế, xin mời cả nhà lâm ly nào, chúc mừng cho bà. Xin mời đây. Một, hai, ba, một, hai, ba, một, hai, ba, một. Em mới như đông lúa chiều xì rào, tiếng ru bên thềm trăng tà soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu sáng diều giấc giờ, nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ thơ. Thương con thao thức bao đêm trường, con đã yên giấc mẹ hiền
vui sướng biết bao. Tháng con khuya sớm bao tháng ngày, lặn lội reo néo nuôi con tới ngày lớn khôn. Dù cho mưa gió không quặn thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm, tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chia nhau.